Xin chào quý cô chú. Quý vị có bao giờ thấy khó chịu không khi mỗi tối chân cứ lạnh ngắt, tê bì, đi lại thì nặng nề? Quý vị đã làm đủ mọi cách, uống aspirin, đi bộ, nâng cao chân, nhưng tại sao máu vẫn không xuống được, chân vẫn lạnh buốt? Sau tuổi 60, mạch máu của mình sản xuất ít hơn 70% phân tử nitric oxide, quan trọng nhất để giãn nở và thư giãn động mạch. Đây không phải là sự lão hóa không thể tránh khỏi, mà là sự sụt giảm sinh học đang khiến động mạch quý vị bị co lại, cứng lại, hẹp như con hẻm bị chặn. Hậu quả là nguy cơ té ngã tăng gấp 3 lần, cơ bắp thiếu oxy và các cục máu đông siêu nhỏ bắt đầu hình thành và nhân lên trong các mạch máu hẹp đó. Bác sĩ nói quý vị cần tập thể dục, nhưng đó chỉ là chữa triệu chứng. Vấn đề gốc rễ là sự sụp đổ của nitric oxide và tin mừng là tình trạng này hoàn toàn có thể đảo ngược. Tôi đã dành 6 tháng nghiên cứu các thử nghiệm lâm sàng và tôi hứa sẽ chỉ cho quý vị một loại đồ uống cụ thể có thể làm tăng lưu lượng máu đến chân từ 40% đến 60% chỉ trong vài giờ. Quý vị sẽ cảm nhận được hơi ấm trở lại, cảm giác tê bì biến mất ngay trong vòng 24 giờ. Xin quý cô chú hãy nán lại cùng tôi video hôm nay, vì thông tin này có thể thay đổi cuộc sống của quý vị. Tôi đã xếp hạng 10 loại đồ uống từ tệ nhất đến tốt nhất, chỉ tăng 8% lưu thông máu. Quý vị sẽ biết chính xác loại nào là lừa đảo và loại nào là vị vua có thể cứu đôi chân mình. Loại đồ uống số 1 trong danh sách này được chứng minh có thể mở rộng động mạch của quý vị đến 30%. Nó giúp quý vị chuyển từ tình trạng lết từng bước nặng nề sang đi lại tự tin. Hơn nữa, nó lại là thực phẩm tự nhiên an toàn, nhưng quý vị lại đang uống sai cách. Vấn đề chính là sụt giảm nitric oxide khiến máu không thông. Giải pháp là dùng các hợp chất cô đặc để buộc cơ thể sản xuất lại NO. Bây giờ, hãy cùng tôi đi vào phần quan trọng nhất. Bảng xếp hạng 10 loại đồ uống tăng cường lưu thông máu, được tôi nghiên cứu và thử nghiệm kỹ lưỡng. Chúng ta sẽ bắt đầu từ những loại có hiệu quả kém nhất, chỉ là nền tảng, cho đến những loại vị vua có thể mở rộng động mạch quý vị đến 30%. Các loại hiệu quả thấp. Quý vị cần những loại này, nhưng đừng mong đợi chúng giải quyết được vấn đề NO của mình. Hạng số 10. Nước lọc thông thường. Nước là cần thiết, bởi vì mất nước làm máu đặc lại. Sự thật gây thất vọng, nước lọc chỉ cải thiện lưu thông máu 8% ở người lớn tuổi. Con số này không đủ để tạo ra sự khác biệt khi quý vị đang mất 70% nitric oxide. Nước lọc không chứa hợp chất nitrat để kích hoạt giãn mạch. Hãy uống đủ 8 cốc mỗi ngày, nhưng đừng kỳ vọng nó sửa chữa vấn đề lưu thông máu. Điểm 2/10. Cần thiết nhưng không đủ. Hạng số 9. Trà xanh. Hiệu quả khiêm tốn. Trà xanh chứa catechins, giúp cải thiện sự giãn mạch 12%, tốt hơn nước lọc, nhưng vẫn quá khiêm tốn. Các catechins hoạt động rất chậm, chỉ cải thiện chức năng mạch máu sau 8 đến 12 tuần uống liên tục. Sai lầm thường gặp, nước quá nóng sẽ phá hủy 50% catechins. Quý vị cần dùng nước ở nhiệt độ tối đa 170 độ F, khoảng 76 độ C. Điểm 3/10. Lợi ích chậm, không đủ nhanh cho người lớn tuổi. Quý vị có sẵn lòng đánh đổi việc tăng lưu thông máu với việc nạp vào cơ thể 30 gram đường chỉ trong 1 ly không? Loại đồ uống tiếp theo mắc kẹt trong cạm bẫy đường này. Các loại hiệu quả trung bình. Các loại này bắt đầu có tác dụng, nhưng quý vị phải cẩn thận với lượng đường cao và chi phí. Hạng số 8. Nước ép anh đào chua. Chứa anthocyanins, giúp giảm độ cứng động mạch, cải thiện lưu thông máu 18% sau 12 tuần. Nhược điểm cực lớn, một cốc nước ép chứa 30 gram đường có thể làm tăng insulin và làm suy giảm lưu thông máu trong ngắn hạn. Nếu quý vị có tiền tiểu đường hoặc tiểu đường, đây là một lựa chọn rủi ro. Nếu thử, hãy pha loãng 1 phần nước ép với 3 phần nước lọc và chỉ uống vào buổi sáng. Điểm 4/10. Có tác dụng, nhưng nhược điểm lớn về đường. Hạng số 7. Nước ép lựu. Mạnh mẽ hơn anh đào chua. Nó chứa polygalagens, siêu chất chống oxy hóa, giúp bảo vệ nitric oxide đã có khỏi bị phá vỡ. Nghiên cứu cho thấy, nó tăng lưu lượng máu 22% sau 4 tuần. Vấn đề là nước ép lựu có 32 gram đường mỗi cốc và rất đắt tiền. Nếu dùng, hãy mua loại nguyên chất không đường và pha loãng nhiều. Điểm 5/10. Hiệu quả
nhưng đắt và quá nhiều đường. Hạng số 6. Đồ uống cacao. Flavanol trong cacao tăng sản xuất nitric oxide đáng kể, cải thiện lưu thông máu 24%. Điểm cộng là tác dụng bắt đầu trong vòng 2 giờ. Quý vị sẽ cảm thấy chân ấm lên, cảm giác tê bì giảm đi. Cách dùng đúng, không phải gói sô-cô-la nóng đầy đường. Quý vị cần bột cacao nguyên chất, không đường, 20 đến 30 gram mỗi ngày. Vì nó rất đắng, nên thêm chất tạo ngọt không ảnh hưởng đường huyết. Điểm 6/10. Rất hiệu quả nếu chuẩn bị đúng cách. Tiếp theo là một loại quả mọng nước, thường chỉ có theo mùa, nhưng lại là một nhà máy nitric oxide bởi vì nó chứa một axit amin đặc biệt. Các loại hiệu quả cao. Đây là những loại mà quý vị nên tập trung vào để thực sự khắc phục vấn đề nitric oxide của mình. Hạng số 5. Nước ép dưa hấu. Dưa hấu chứa nhiều L-citrulline, một axit amin mà cơ thể chuyển đổi trực tiếp thành nitric oxide, giúp cải thiện chức năng động mạch 28% sau 6 tuần, giảm huyết áp và độ cứng động mạch. Cô chú sau khi sử dụng cảm thấy chân ấm lên trong vòng 3 giờ. Hạn chế là khó kiếm dưa hấu tươi quanh năm. Điểm 7/10. Kết quả tuyệt vời, nhưng tính khả dụng bị giới hạn theo mùa. Hạng số 4. Trà hoa dâm bụt. Bất ngờ và rẻ, đây là loại ít được biết đến nhưng cực kỳ mạnh mẽ, giúp cải thiện lưu lượng máu 31% và giảm huyết áp 11 điểm. Mọi người báo cáo kết quả trong vòng 10 ngày. Giá rất rẻ cho một hộp dùng được cả tháng. Cảnh báo nghiêm trọng, trà hoa dâm bụt có thể làm giảm huyết áp đáng kể. Nếu quý vị đang dùng thuốc huyết áp, phải hỏi ý kiến bác sĩ trước khi sử dụng thường xuyên. Điểm 8/10. Mạnh mẽ, giá cả phải chăng, tác dụng nhanh. Hạng số 3. Nước ép cần tây. Cần tây đầy ắp nitrat tự nhiên. Vi khuẩn trên lưỡi chuyển nitrat thành nitric, rồi axit dạ dày chuyển thành nitric oxide. Hiệu quả, 1 ly khoảng 470 ml, cung cấp đủ nitrat để tăng lưu lượng máu từ 35 đến 40% chỉ trong vòng 3 giờ. Hạn chế, vị mặn, đậm mùi ớt, khó uống, cần máy ép. Nên uống lúc bụng đói vào buổi sáng để hấp thu tối đa. Điểm 8/5/10. Cực kỳ hiệu quả, nhưng vị khó uống và cần dụng cụ. Hạng số 2. Sinh tố rau arugula. Nguồn nitrat cao nhất. Arugula là nguồn nitrat tự nhiên cao nhất trên hành tinh này. 2 chén arugula chứa khoảng 480 mg nitrat. Các loại rau lá xanh giàu nitrat cải thiện lưu lượng máu 42% sau 2 tuần sử dụng hàng ngày. Chỉ trong 1 tuần, mọi người báo cáo giảm đáng kể chuột rút, chân ấm hơn và khả năng đi bộ cải thiện. Cách dùng: phải xay sinh tố, arugula cộng việt quất cộng chuối để che đi vị hăng cay của arugula. Điểm 9/10. Cực kỳ mạnh mẽ, nhưng yêu cầu cam kết chuẩn bị hàng ngày. Và cuối cùng, loại số 1, loại được mệnh danh là vua của đồ uống tăng cường lưu thông máu. Loại này đã được chứng minh lâm sàng có thể cải thiện lưu lượng máu chân tới 45% và giảm độ cứng động mạch 38%. Hạng số 1, nước ép củ dền. Vua của nitrat. Củ dền chứa nồng độ nitrat cao nhất ở dạng lỏng. 1 ly khoảng 240 ml, cung cấp 300 đến 400 mg nitrat. Một nghiên cứu quan trọng cho thấy người lớn tuổi uống nước ép củ dền hàng ngày trong 15 ngày đã cải thiện 45% lưu lượng máu chân, 38% giảm độ cứng động mạch, 22% cải thiện khả năng đi bộ. Hiệu quả và tốc độ khi uống nước ép củ dền là tăng lưu lượng máu 30 đến 50% trong vòng 2 đến 3 giờ. Quý vị cảm thấy chân ấm hơn trong vòng vài giờ. Cách dùng hoàn hảo là uống 240 ml nước ép củ dền nguyên chất mỗi sáng lúc bụng đói để hấp thu tối đa. Cảnh báo nhẹ là nước tiểu có thể chuyển sang màu hồng, gọi là beturia. Điều này hoàn toàn vô hại. Điểm 10/10. Hiệu quả tối đa. Kết quả đã được chứng minh khoa học. Giá cả phải chăng? Quý cô chú đã có trong tay bảng xếp hạng 10 loại đồ uống mạnh nhất. Giờ đây, quý vị đã biết nước ép củ dền chính là nền tảng để khôi phục lưu thông máu. Nhưng chỉ uống củ dền thôi chưa đủ. Quý vị cần biết 3 sai lầm chết người mà hầu hết mọi người mắc phải khi sử dụng các loại đồ uống giàu nitrat này, khiến chúng mất hết tác dụng. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu ngay bây giờ.
1. Xây dựng thói quen hàng ngày. Quý vị không thể uống nước ép củ dền trong 3 ngày rồi mong có kết quả vĩnh viễn. Việc lưu thông máu kém không phải là điều không thể tránh khỏi khi già đi, mà là có thể phòng ngừa và đảo ngược. Đây là một thói quen hàng ngày giống như đánh răng. Bắt đầu bằng việc uống khoảng 240ml nước ép củ dền nguyên chất mỗi sáng. Thời điểm quan trọng là phải uống lúc bụng đói. Bụng đói là yếu tố then chốt để nitrat hấp thu tối đa. Hãy chờ 30 phút trước khi ăn sáng. Nếu muốn hiệu quả tối đa, quý vị có thể bổ sung thêm trà hoa dâm bụt hoặc nước ép cần tây vào buổi chiều. Nếu quý vị cam kết tuyệt đối, hãy thử thay thế bằng sinh tố rau arugula 3 đến 4 lần một tuần. Chỉ cần 3 ngày, quý vị sẽ cảm thấy chân ấm hơn. Trong vòng 1 tuần, chuột rút sẽ giảm và trong 2 tuần, quý vị sẽ nhận thấy khả năng đi bộ cải thiện và giảm nguy cơ té ngã. Tiếp theo là, loại vật dụng nào trong phòng tắm quý vị đang dùng mỗi sáng lại chính là kẻ giết chết vi khuẩn tốt cần thiết để chuyển hóa nitrat thành nitric oxide. 3. Sai lầm nghiêm trọng cần tránh. Nếu quý cô chú phạm phải 3 sai lầm sau đây, mọi công sức và tiền bạc quý vị bỏ ra cho củ dền, cần tây hay arugula đều sẽ vô ích. Sai lầm thứ nhất, uống cùng với đồ ăn. Nitrat cần được hấp thu tối đa. Nếu quý vị trộn lẫn các đồ uống giàu nitrat với thức ăn, khả năng hấp thu sẽ bị giảm. Luôn uống lúc bụng đói. Hãy cho hệ thống của mình 30 phút yên tĩnh trước khi ăn bất cứ thứ gì. Sai lầm 2. Dùng nước súc miệng ngay sau khi uống. Đây là sai lầm phổ biến nhất. Quá trình chuyển đổi nitrat thành nitric oxide bắt đầu từ miệng. Vi khuẩn trên lưỡi của quý vị chuyển hóa nitrat thành nitrit, sau đó axit dạ dày mới chuyển nitrit thành NO. Nước súc miệng giết chết vi khuẩn cần thiết này. Nếu quý vị dùng nước súc miệng ngay sau khi uống, quý vị đang tự tay phá hủy lợi ích của đồ uống. Sai lầm thứ 3. Chọn loại đóng hộp chứa đường. Đồ uống hiệu quả phải là nguyên chất. Nếu quý vị mua các bản đóng hộp có thêm đường, chất bảo quản và thành phần nhân tạo, quý vị sẽ đánh mất tác dụng. Quý vị cần mua nước ép củ dền nguyên chất hoặc tự ép. Hãy đọc kỹ nhãn mác, tránh xa đường, chất bảo quản và hương liệu nhân tạo. Các cảnh báo và lưu ý cần thiết. Những đồ uống này hỗ trợ lưu thông máu, nhưng quý vị không được dừng thuốc theo toa mà không có sự giám sát của bác sĩ. Trà hoa dâm bụt. Loại này có thể làm giảm huyết áp đáng kể, giảm 11 điểm. Nếu quý vị đang dùng thuốc huyết áp, hãy tham khảo ý kiến bác sĩ trước khi sử dụng thường xuyên. Củ dền. Khoảng 10 đến 15% người có thể thấy nước tiểu chuyển sang màu hồng. Điều này hoàn toàn vô hại, đừng hoảng sợ. Tuy nhiên, củ dền chứa oxalat. Nếu quý vị có tiền sử sỏi thận, hãy tham khảo ý kiến bác sĩ trước khi dùng. Chúng ta vừa cùng nhau đi đến điểm kết thúc của hành trình tìm lại sự ấm áp và sức mạnh cho đôi chân. Quý vị đã thấy rằng vấn đề gốc rễ của lưu thông máu kém không phải là sự lão hóa không thể tránh khỏi, mà là sự sụt giảm 70% nitric oxide, NO, phân tử chủ đạo giúp động mạch thư giãn và mở rộng như những đường cao tốc. Nhưng điều tuyệt vời là sự suy giảm này có thể đảo ngược. Quý vị đã có trong tay nước ép củ dền, được mệnh danh là vị vua, có khả năng tăng lưu lượng máu đến chân từ 30% đến 50% chỉ trong vài giờ. Quý vị cũng đã biết rằng, việc uống 240ml nước ép củ dền mỗi sáng lúc bụng đói trong 15 ngày có thể cải thiện lưu lượng máu chân 45% và giảm độ cứng động mạch 38%. Quý cô chú không hề bị hư. Vấn đề là chế độ ăn uống hiện đại đã bị hư và không cung cấp đủ nguyên liệu thô mà hệ thống mạch máu cần để sản xuất nitric oxide. Hãy bắt đầu hành trình 30 ngày thách thức với nước ép củ dền ngay ngày mai. Đôi chân sẽ cảm ơn quý vị, khả năng đi lại sẽ cảm ơn quý vị, và sự độc lập của quý vị sẽ cảm ơn quý vị. Tôi rất mong những kiến thức khoa học thực tế này sẽ giúp quý cô chú đòi lại sự tự tin khi đi lại, và có một giấc ngủ ngon không còn chuột rút hay lạnh chân. Quý cô chú có ý định bắt đầu thử loại đồ uống nào trong danh sách 10 loại này, đặc biệt là nước ép củ dền không? Kết quả sau 3 ngày, quý vị cảm thấy chân có ấm hơn không? Tôi rất muốn đọc và trải nghiệm thực tế của quý vị ở phần bình luận.
Nếu quý vị thấy video này có giá trị, hãy gửi nó đến bất kỳ người thân nào trên 60 tuổi đang bị lạnh chân, tê bì hoặc có nguy cơ té ngã. Bởi vì thông tin về nitric oxide và củ dành này có thể là giải pháp mà họ đã tìm kiếm bấy lâu nay. Nếu quý vị yêu thích những nội dung phân tích chuyên sâu, khoa học thực tế về sức khỏe người lớn tuổi như thế này, xin hãy nhấn nút thích, like video này và đăng ký kênh, subscribe để không bỏ lỡ những giải pháp hữu ích khác, giúp quý vị sống khỏe, sống an vui hơn. Tôi xin chân thành cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của toàn thể quý cô chú. Chúc quý vị luôn có một đôi chân ấm áp, lưu thông máu tốt và một tinh thần thật khỏe mạnh. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.